Chào mọi người, mình là Trúc và hôm nay mình sẽ chia sẻ một số thông tin về quá trình nộp hồ sơ học bổng chính phủ Hàn Quốc của mình, một số giấy tờ mà mình đã chuẩn bị cũng như là một số tips hy vọng có thể giúp ích được cho các bạn trong quá trình nộp hồ sơ. Và mình cũng xin lưu ý một xíu là nội dung của video ngày hôm nay chủ yếu dựa trên kinh nghiệm của chính bản thân mình trong quá trình nộp, cũng như là có tham khảo một xíu ở các bạn cùng nộp học bổng khác, cho nên mình hy vọng là mọi người có thể xem nội dung của video ngày hôm nay với tâm thế tham khảo thông tin là chính. Và nội dung clip cũng sẽ khá là dài, cho nên là mình xin phép đôi lúc được nhìn vào laptop của mình có chuẩn bị laptop ở đây để tránh chia sẻ sót thông tin đến với mọi người. Và mình sẽ để sẵn timeline ở đây, nên là nếu mọi người có đặc biệt quan tâm đến một vấn đề nào đó thì cứ thoải mái kéo đến phần đó để có thể xem nhé. Mình tốt nghiệp khoa Hàn Quốc học, trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, và ở thời điểm nộp học bổng thì mình đã đi làm được 2 năm và có chứng chỉ tiếng Hàn TOEIC 6 cũng như là TOEIC 925. Sắp tới thì mình sẽ theo học tại GSIS là Graduate School of International Studies thuộc Đại học Yonsei, và mình có được cơ hội học tập này thông qua chương trình học bổng chính phủ Hàn Quốc hệ cao học University Track. Chương trình học bổng chính phủ Hàn Quốc hay còn gọi là KGSP hoặc là GKS là một học bổng học thuật được tài trợ và quản lý bởi Viện Quốc gia về Giáo dục Quốc tế thuộc Bộ Giáo dục Hàn Quốc, mà mình trong video này cũng như là các bạn khác đã từng đề cập đến học bổng, thường hay gọi tắt là NIIED là viết tắt. Thì chương trình này bao gồm rất nhiều loại học bổng hỗ trợ qua lại trao đổi học thuật giữa sinh viên Hàn Quốc và sinh viên quốc tế. Trong đó loại học bổng mà mình đã nộp và các bạn sẽ nộp, đó là loại học bổng hỗ trợ dành cho sinh viên quốc tế có cơ hội đến và học tập tại Hàn Quốc. Mình không hề biết đến học bổng này trước đây. Nope. Mặc dù ở trong khoa, ở hồi đại học của mình thì bạn bè mình cũng đôi lúc bàn tán về nó, và mình cũng có một số người bạn đã đậu học bổng và đang học tập và sinh hoạt tại Hàn Quốc. Đơn giản là vì lúc đó mình không có kế hoạch du học và cũng không có kế hoạch nộp học bổng. Thì bữa tối hôm đó là vào tháng 2 vừa rồi, mình đang trò chuyện với lại cô trưởng khoa của mình ở đại học về việc là mình đang có suy nghĩ muốn học lên. Thì cô mới chợt hỏi mình là vậy Trúc có định nộp học bổng chính phủ Hàn Quốc không? Mới lên thông báo kìa. Nên là mình biết đến học bổng và mình bắt đầu lên đọc thông báo, và mình thức trắng nguyên một đêm đó để đọc kỹ guideline, hỏi thăm bạn bè về các thủ tục, sắp xếp thời gian để đi chứng các giấy tờ, cũng như là sắp xếp thời gian để có thể viết bài luận. Và trong buổi tối hôm đó là mình quyết tâm là mình sẽ nộp học bổng này luôn. Và bắt đầu từ ngày hôm sau là mình chính thức bước vào công cuộc chuẩn bị hồ sơ cho học bổng. Học bổng sẽ tài trợ vé máy bay khứ hồi, mà chiều về sẽ là sau khi bạn tốt nghiệp, học phí, tiền trợ cấp khi mới sang Hàn Quốc, chi phí sinh hoạt mỗi tháng mà bạn có thể nhận thêm một khoản bonus 100.000 won nếu như bạn có TOEIC 5 hoặc 6 ở thời điểm nộp học bổng. Ngoài ra thì bạn cũng có thể nhận thêm bảo hiểm y tế mỗi tháng, tiền hỗ trợ nghiên cứu mỗi học kỳ, tiền in ấn bài luận cũng như là tiền thưởng sau khi hoàn thành chương trình học. Và học bổng cũng sẽ tài trợ cho các bạn thêm 1 năm học tiếng. Đối với các bạn chưa có chứng chỉ tiếng Hàn TOEIC 5-6 như mình nói hồi nãy. Tuy nhiên cũng có một điều kiện nhỏ, đó là sau 1 năm học tiếng này, các bạn buộc phải được ít nhất là TOEIC 3 để có thể thực sự bước lên chuyên ngành mà các bạn đã đăng ký ban đầu. Cá nhân mình cảm thấy thì hồ sơ không hề phức tạp. Chỉ cần đọc kỹ thông báo, đọc kỹ guidelines từng chữ một thì các bạn có thể hoàn toàn tự mình chuẩn bị được hồ sơ. Tại vì trường hợp của mình là người tự nộp liều, lúc đó mình quyết định nộp ngay nên là mình không có chuẩn bị trước. Mình chỉ dựa vào guidelines để chuẩn bị hồ sơ, và đương nhiên mình có hỏi bạn bè, nhưng mà mình chỉ hỏi bạn là để xác nhận lại xem mình có hiểu đúng cái thông báo đó hay không thôi. Nhìn chung thì mình đã chỉ dựa vào guidelines để chuẩn bị hồ sơ của cá nhân mình. Mình sẽ chia sẻ luôn câu chuyện nộp của cá nhân mình trong khi nói sơ qua về timeline nộp học bổng năm nay nha. Thì tất cả các mốc thời gian mà mình đề cập tiếp theo đây đều là ở năm nay 2021. Thì vào ngày 10 tháng 2, thông báo đầu tiên về học bổng dành cho hệ cao học được đăng trên Study in Korea. Và vào ngày 22 tháng 2 thì tới lượt trang web của đại sứ quán đăng lên thông báo này. Hạn nộp hồ sơ á thì tùy vào bạn chọn Embassy Track hay là University Track, tại vì đại sứ quán và các trường đại học đều sẽ có deadline nộp hồ sơ dành cho vòng 1 khác nhau. Nên là hãy bảo đảm là bạn đọc kỹ thông báo, đọc kỹ guidelines cũng như là ghé trang web của đại sứ quán và trang web của trường đại học mà bạn chọn
để kiểm tra đúng cái deadline nộp hồ sơ của nơi mà bạn chọn. Thì ở đây mình sẽ nói đến timeline của riêng University Track là hệ mà mình nộp. Các bạn ở bên Embassy Track thì cũng sẽ có timeline khác, nhưng mà thực ra thì sau khi tìm hiểu thì mình cũng thấy không khác lắm đâu. Thì deadline của Yonsei GSIS nơi mà mình nộp á là 8 tháng 4, tức là vào lúc mình đọc được thông báo của học bổng cho đến deadline của GSIS là 6 tuần. Và mình đã hoàn tất chuẩn bị hồ sơ và gửi luôn hồ sơ của mình đến GSIS sau đó 3 tuần thôi. Và GSIS cũng có gửi email xác nhận lại cho mình là họ đã nhận được hồ sơ của mình. Vòng 1 của University Track thì các trường sẽ trực tiếp xem xét và chấm hồ sơ của người nộp. Sau đó thì các trường có thể, các giáo sư hoặc là văn phòng của trường có thể sẽ liên hệ với bạn thông qua email cá nhân để hẹn bạn phỏng vấn. Trường hợp của mình thì mình không nhận được phỏng vấn nên là mình tưởng mình rớt rồi ấy. Thì trong vòng 1 này, sau khi các trường nhận và chấm hồ sơ xong thì sẽ đề cử gửi lên trên cơ quan Viện Giáo dục Quốc tế mà mình đề cập ở đầu clip là NIIED á. Thì các trường sẽ đề cử một số hồ sơ được chọn lọc rồi lên trên cơ quan đó để cơ quan đó chấm hồ sơ. Thì cái chấm hồ sơ đó là vòng 2. Thì ở vòng 1 này có một số trường đại học đã không gửi mail xác nhận cho người nộp là liệu hồ sơ của người nộp đã được gửi lên trên cơ quan vòng 2 chưa. Mình là một trường hợp như vậy, mình không được gọi phỏng vấn, cũng không có mail xác nhận, cho nên lúc đó mình đã nghĩ là mình rớt rồi. Nhưng mà mình có nhờ sếp mình người Hàn gọi điện lên trên Yonsei GSIS để hỏi thăm, thì mình mới biết là hồ sơ của mình đã được gửi lên trên NIED lâu rồi. Nên lúc đó là mình bắt đầu vào tâm thế ngồi chờ đợi kết quả vòng 2. Thì vòng 2 sẽ là vòng NIED chấm hồ sơ của tất cả mọi người. Dĩ nhiên là không ai biết tiêu chí chấm của họ là gì cả, bởi vì điểm số không phải là tất cả, không phải điểm càng cao, profile càng đẹp, càng làm được nhiều thứ thì chắc chắn là bạn sẽ đậu ấy. Cho nên là ở vòng 2 này, tất cả tụi mình, kiểu những người mà đã đậu vòng 1 á, gom nhau lại trong một cái group xong rồi ngồi lo lắng mỗi ngày luôn. Thì theo như lịch công bố từ đầu á, là kết quả vòng 2 của University Track sẽ được công bố vào cuối tháng 5. Tuy nhiên, không biết có rắc rối nội bộ gì mà lịch công bố vòng 2 của University Track bị dời lại gần 1 tuần. Trời ơi, tụi mình mất ăn mất ngủ, ngày nào cũng lên web F5 để coi khi nào người ta up thông báo ấy. Thật sự đau tim kinh khủng. Sau vòng 2, sau khi mà NIED công bố danh sách trong vòng 2, danh sách ai đậu vòng 2 rồi, thì những người có tên trong danh sách đậu vòng 2 sẽ tiến hành đi khám sức khỏe tổng quát. Thì ở vòng này á, người ta không yêu cầu là các bạn phải khám ở bệnh viện chỉ định nào cụ thể cả. Nên tips của mình á là mọi người cứ liên hệ đến các bệnh viện hoặc là phòng khám mà mọi người biết, mọi người muốn đi, gửi cho bệnh viện phòng khám đó trước cái form khám sức khỏe của NIED. Tại vì cái cơ quan Viện Giáo dục Quốc tế đó có những cái yêu cầu xét nghiệm cụ thể, cho nên là mình cần phải gửi cái form đó đi trước. Tại vì có một số bệnh viện và phòng khám á, họ không có đủ chất để xét nghiệm đủ tất cả những thứ mà cơ quan Viện Giáo dục Quốc tế yêu cầu. Thì trong cái form đó đại loại là tụi mình sẽ phải kiểm tra tổng quát, đơn giản là mắt, tai, mũi, họng, rồi da, tóc, lưng, xương. Những cái cụ thể hơn thì là phải xét nghiệm máu, xét nghiệm chất cấm, chất gây nghiện trong người, lấy cả mẫu nước tiểu với lại phúc nữa. Nếu được thì các bạn nhớ hỏi luôn cả giá cả khám nữa. Theo như mình biết thì cả ở ngoài Hà Nội lẫn thành phố Hồ Chí Minh thì giá khám sức khỏe theo mình biết là dao động từ 1 đến 2 triệu. Nhưng mà 1,1 triệu với 1,9 triệu cũng khác biệt lắm đúng không? Rồi, kết quả cuối cùng thì sau khi nộp giấy khám sức khỏe, kết quả khám sức khỏe thì tụi mình chỉ việc ngồi đợi thôi. Nếu như sức khỏe của mình ổn định thì mặc định là tụi mình đã đậu học bổng. Thì kết quả cuối cùng sẽ được công bố vào nửa cuối tháng 6, cũng như là cơ quan NIED cũng sẽ gửi thư mời chính thức qua mail cá nhân cho các bạn nếu như các bạn đậu. Và vào tháng 7 thì tụi mình sẽ dùng những giấy tờ được nhận để tiến hành xin visa cũng như là chuẩn bị hành lý từ từ cho chuyến đi sắp tới thôi. Thì các trường lúc đó có thể sẽ mua vé máy bay cho bạn, hoặc là các trường kêu là bạn mua trước rồi các trường trả lại sau.
Tuy nhiên thì cái thời gian mà nhập cảnh mà các trường quy định thì thường là trong tháng 8 hết, để sau khi 14 ngày cách ly thì tụi mình có thể cùng bắt đầu năm học mới vào tầm đầu tháng 9. Và thường mùa dịch nên là các chuyến bay cũng không có nhiều, nên là tụi mình đã chủ yếu đi bằng Korean Airlines và Asiana Airlines. Bây giờ tụi mình sẽ chính thức bắt đầu nói vào chi tiết của hồ sơ. Thì tất cả các giấy tờ mà bạn nộp đều phải bằng tiếng Anh hoặc tiếng Hàn. Nếu như có giấy tờ nào đó là tiếng Việt hoặc ngôn ngữ khác thì bắt buộc các bạn phải dịch công chứng. Trường hợp của mình phải nộp tất cả các hồ sơ, bài luận, giấy chứng nhận, các thứ bằng tiếng Anh, tại vì đó là yêu cầu của trường mình. Và mình sẽ nói những cái hồ sơ trong bộ hồ sơ theo thứ tự đính kèm ở trong guidelines để mọi người có thể tiện theo dõi. Đầu tiên là application checklist. Thì đây chỉ là một tờ giấy để tụi mình có thể dễ dàng và sắp xếp kiểm tra tất cả các giấy tờ trong bộ hồ sơ của tụi mình. Thì các bạn ở giấy này cứ điền đầy đủ thông tin cá nhân vào phần đầu và check vào các ô của các giấy tờ mà trong hồ sơ bạn có, mới là kiểu tick điểm danh vậy thôi. Và để tờ giấy này ở trên cùng của sắp hồ sơ của bạn. Tips là khi mà sắp xếp bộ hồ sơ để nộp thì các bạn hãy sắp xếp các giấy tờ theo thứ tự mà người ta đã xếp ở trên cái checklist này. Và nếu mà siêng các bạn có thể dùng bút chì để đánh số ở trên góc phải của cái giấy tờ đó theo cái số ở trên checklist. Và siêng nữa thì các bạn có thể dùng cái đánh dấu chen mà màu màu viết lên, dán lên góc phải của cái tờ giấy tờ, rồi ghi lên luôn là giấy tờ này là gì. Ví dụ như là bạn điểm đại học, tiếng Anh đương nhiên phải viết bằng tiếng Anh rồi, ví dụ bạn điểm đại học số 1 gì đó, để khi mà các bạn nộp nguyên một sấp như thế này thì người ta mở hồ sơ ra, người ta coi là người ta biết bạn có những giấy tờ này như thế nào, thì nó sẽ kiểu tạo cảm giác cho người xét hồ sơ là bạn đặt tâm huyết, bạn là một người cẩn thận, bạn chỉnh chu. Đó cũng là một kiểu tạo ấn tượng đầu á. Cái nữa là sau khi mà chuẩn bị hết hồ sơ rồi thì các bạn có thể bỏ vào một cái như là một cái bìa nhựa như thế này, nhưng mà cá nhân mình đã xài cái kiểu nhựa nhưng mà dọc mà có cái dây vón ở đây gì nè, tại vì mình cũng sợ là trong lúc vận chuyển thì giấy tờ sẽ bị ướt hay là bị trầy hay là bị rách hay là bị nhăn á, thì mình muốn bảo vệ hồ sơ của mình hoàn toàn hết mức có thể, nên là mình đã sử dụng cái đó. Và mình cũng lên Microsoft Word kiểu như là type cái tự làm nhãn của mình luôn, là mình ghi luôn là mình nộp học bổng như thế này, đây là tên của mình, quốc gia của mình, email liên hệ của mình đang nộp cho cái gì, hệ đại học cho trường gì, giống như là mình ghi hết thông tin của mình rồi mình dán lên trên cái bìa nhựa đó luôn, để khi mà người ta mở ra là người ta biết mình đang mục đích gửi cái đống tài liệu này để làm gì. Tiếp theo là mình sẽ vào form số 1, đó là form đăng ký. Thì ở form này các bạn cứ điền hết tất cả các thông tin của bản thân vào. Tips là đừng điền qua loa, mặc dù đây là một cái form chỉ là cái bảng thôi. Thường thì mình nhìn như một cái bảng thì mình chỉ có cảm giác là mình cứ tích, mình cứ điền ngắn gọn nhất có thể. Tuy nhiên mình nghĩ và mình đã làm là mình đã không điền qua loa, nhất là ở phần kinh nghiệm, đi làm ở công ty nào hoặc là đã nghiên cứu những gì á, thì mình đã ghi rất kỹ là mình đã làm những công việc gì ở cái công ty nào, mình học được cái gì ở công ty đó. Và ngay cả những cái học bổng mà mình đã nhận được hồi đại học mình cũng ghi khá là kỹ vào, kiểu như là tận dụng mọi nơi để bạn có thể thể hiện bản thân cho người xét hồ sơ, chứ không cần đợi đến bài luận của mình thì mình mới bắt đầu thể hiện bản thân á. Vả lại mình nghĩ là học bổng không chỉ tìm kiếm người có khả năng trong việc học, mà họ cũng tìm kiếm những người kiểu như là biết cải thiện bản thân, luôn biết học tập, luôn biết tiến tới, kiểu như vậy á. Thì mình cứ thể hiện luôn vào cả cái bảng đó, tại vì bạn hoàn toàn có thể tự tùy chỉnh cái bảng đó theo ý của bạn, chứ không phải là cái bảng đó bị fix và bạn chỉ có nhiêu đó ký tự để điền. Cho nên mình nghĩ ở đây các bạn hãy điền thoải mái, thể hiện luôn cả bản thân mình ở đây luôn, dĩ nhiên là đừng có quá dài rồi. Và về phần điểm số thì nếu như các bạn giống mình ha, học ở trường đại học tại Việt Nam và có bảng điểm hệ số 10, thì các bạn có thể lên trường đại học của các bạn á, yêu cầu cấp lại một bảng điểm hệ số khác. Hoặc là nếu không được thì giống như mình,
trường Nhân văn Thành phố Hồ Chí Minh của mình thì mình đã lên trường để xin một tờ giấy đổi điểm. Thì trên tờ giấy đó nó sẽ thể hiện là điểm này, hệ số 10 mà trường Nhân văn đang xài sẽ tương ứng với lại điểm bao nhiêu ở cái hệ số khác như thế nào á. Thì mình cũng đã dịch công chứng luôn cả cái tờ giấy đổi điểm đó và nộp kèm với lại hồ sơ để ngay bên dưới bảng điểm của mình. Ở cái cột hệ điểm 51, 52, 53, 54 á, thì cá nhân mình điền luôn hệ số 10, mình không có đổi gì hết. Tại vì mình đã có kèm tờ giấy đổi điểm rồi, mình cũng không có đổi vô làm gì. Còn cái cột điểm trung bình mà trên bao nhiêu, trên 100 á, thì mình tự nhân 10 điểm trung bình hệ 10 của mình lên rồi mình điền vô cái cột 100 đó luôn. Về phần chứng chỉ ngoại ngữ ha, thì các bạn hãy kiểm tra kỹ ở trong guidelines và trong thông báo của từng trường. Tại vì khi mà từng trường tuyển sinh viên cho cái học bổng này thì họ sẽ có những cái yêu cầu riêng, nhỏ nhỏ riêng ngoài những cái yêu cầu chung nữa. Thì có những trường họ sẽ không chấp nhận bằng TOEIC. Mình không có IELTS và TOEFL nên là mình chỉ có thể nộp vào các trường chấp nhận chứng chỉ TOEIC mà thôi. Thì tips nữa là các bạn hãy đọc kỹ guidelines để biết được là chứng chỉ ngoại ngữ của các bạn có được trường nó công nhận hay không nha. Tiếp theo là personal statement, form số 2. Đây là nơi quan trọng để bạn thể hiện và chứng minh cho quỹ học bổng thấy bạn là một ứng cử viên sáng giá. Bên cạnh những thành tích mà bạn đã khai ở trong form 1 sơ sơ rồi đó, thì mình đã viết bài luận của mình bằng tiếng Anh, tại vì đó là yêu cầu của trường. Tuy nhiên bạn có thể viết bằng tiếng Hàn nếu như bạn muốn, nếu như trường cho phép, nếu như bạn cảm thấy thoải mái, đó là tùy vào bản thân mình thôi. Lời khuyên cho phần này thì mình không có, tại vì đây thật sự là personal, đây là nơi thể hiện từng cá nhân. Mình không muốn phải bảo ai phải làm gì ở cái phần này cả. Nhưng mà mình sẽ chia sẻ sơ về những gì mình đã làm. Thì về phần trình bày á, mình đã trình bày theo kiểu diễn giải, in đậm ý chính rõ ràng, không phải viết nguyên một đoạn văn dài, mà mình chia bài văn của mình thành 5 đoạn nhỏ và mình tô đậm ý chính. Câu đầu tiên kiểu như là diễn giải thì câu đầu tiên chốt luôn mà, thì mình in đậm luôn cái ý chính của câu đầu. Mỗi đoạn là mình có 5 đoạn in đậm đầu dòng mỗi đoạn, và 4 đoạn đầu mình trả lời vô luôn trọng tâm câu hỏi mà họ gợi ý ở bên trên của cái form á. Là mình trình bày luôn là lý do nộp học bổng nè, background gia đình và học lực của mình, thử thách mình đã từng trải qua khi theo đuổi đam mê và các hoạt động ngoại khóa đặc biệt khác. Và đoạn văn cuối cùng là mình dùng để bày tỏ suy nghĩ cá nhân và gửi lời cảm ơn đến quỹ học bổng đã dành thời gian, đã tạo ra học bổng này, cung cấp cơ hội cho mọi người và cũng đã dành thời gian đọc qua cái bài luận của mình. Thì đó, tổng cộng mình có 5 đoạn ngắn và in đậm ý chính luôn. Thì lý do tại sao mình lại làm như vậy đó là do mình nghĩ là những người chấm hồ sơ sẽ phải đọc và chấm rất nhiều hồ sơ, tại vì tất cả hồ sơ từ trên thế giới nộp về mà. Thì giống như là hồi đó tụi mình đi thi học kỳ hay thi học sinh giỏi mà môn văn đi, thì những người chấm sẽ phải đọc rất nhiều. Cho nên là nếu như mình không thể gây ấn tượng bằng câu từ ý nghĩa được thì mình hãy cho họ xem trước nhất là một cái phần trình bày rõ ràng và logic, để kiểu họ nhìn vào và họ biết được ngay là ok, đây là tiêu chí mình đang tìm kiếm, ok, nó trả lời như thế này, ok vậy đó. Ngoài ra thì mình cũng muốn chia sẻ thêm một vài ý kiến cá nhân của mình cho các bạn ở personal statement ở form này. Thì mình nghĩ là chúng mình không nên quá tập trung đề cập vào vấn đề tài chính ở đây. Dĩ nhiên là khi mà tụi mình tìm đến cái học bổng, tức là tụi mình đã phần nào cần đến sự hỗ trợ tài chính này. Tuy nhiên mình nghĩ là thay vì tập trung nói rằng gia đình của tụi mình cần như thế nào, là gia đình không điều kiện như thế nào, thiếu thốn như thế nào, thì thay vào đó mình có thể nói thêm những việc mình đã làm để cải thiện, để tự vượt qua vấn đề tài chính đó trong những năm đại học chẳng hạn. Để người ta khi mà chấm hồ sơ sẽ thấy được mình là một người có ý chí, có nghị lực, có quyết tâm, có năng lực, hơn là sẽ chỉ đọc được những dòng kể khổ của mình á. Thứ hai thì như mình đã nói hồi nãy, thì mình tin rằng quỹ học bổng không chỉ tìm kiếm những người có khả năng ở mặt học tập, mà họ muốn tìm kiếm cả những người có thể thích ứng tốt nè, biết tận dụng thời gian để tự phát triển bản thân nè, hoặc là có năng khiếu ở một vấn đề khác, ví dụ như là sáng tạo, nghệ thuật vậy đó. Thì nói chung là có thêm những năng lực ở các mảng khác bên cạnh việc học ấy. Nếu như các bạn có tài lẻ và đã từng đạt được các thành tích, hoặc là tự sáng tạo được một cái gì đó thú vị, các bạn tự tin ghi vào luôn, mình nghĩ nó cũng là một điểm cộng khá lớn.
Form số 3 là Statement of Purpose. Thì ở đây tụi mình sẽ có 2 trang A4 để trình bày kế hoạch học tập, mục đích học tập và kế hoạch tương lai sau khi hoàn thành chương trình học. Thì mình vẫn áp dụng cái cách viết văn như ở form số 2 là trình bày ngắn gọn, và thực ra mình cũng không dùng hết 2 trang A4 mà người ta cho phép luôn. Ở phần này, cá nhân mình nghĩ mục đích của quỹ học bổng khi mà tạo ra cái học bổng này là để tạo ra cơ hội giao lưu học thuật giữa sinh viên Hàn Quốc và sinh viên quốc tế. Thì cho dù thế nào thì mình tin là họ cũng sẽ tìm kiếm những cái hồ sơ mà có mục đích học tập, có ảnh hưởng tốt đến mối quan hệ ngoại giao giữa Hàn Quốc và các quốc gia khác, các quốc gia mà họ tổ chức học bổng ấy. Ở đây là ý kiến chủ quan của mình thôi nha. Cho nên mình cảm thấy không có ý nghĩa lắm nếu như họ đầu tư một khoản tiền quá lớn cho quá nhiều người như vậy mà không đạt được mục đích gì đó. Nên là mình cũng nên cho họ thấy mục đích học tập của mình, ngoài cho bản thân, ngoài cho xã hội nói chung. Thì nếu được, nếu có, và nếu thực sự có, không cần nói dối đâu, là mục đích học tập của mình là góp phần xây dựng mối quan hệ ngoại giao tốt đẹp giữa Hàn Quốc và quốc gia của mình chẳng hạn, thì mình nghĩ đó cũng là một điểm cộng. Một lưu ý nữa là mình nghĩ sẽ rất tốt và có thiện cảm nếu như các bạn có thể ghi 2-3 câu cảm ơn ở phía cuối của form này, cũng như là form personal statement hồi nãy, để tạo thiện cảm cho người chấm hồ sơ. Form số 4 và form số 6 là những form chỉ dành riêng cho những ai nộp chương trình nghiên cứu, nên mình sẽ tạm bỏ qua nhé. Form số 5 là về thư giới thiệu nè. Thì bạn sẽ cần 2 lá thư giới thiệu từ 2 người khác nhau, bất kể bạn chọn Embassy Track hay là University Track. Thì ở form số 2 này, các bạn có thể điền thông tin hoặc là nhờ người viết thư giới thiệu cho bạn tự điền thông tin của họ và ký tên vào cái form này. Sau đó bỏ vào cái phong bì thư hoặc là phong bì A4 form này kèm với lại thư giới thiệu mà họ viết cho bạn. Thì cái thư giới thiệu đó không có bị yêu cầu phải theo một cái quy cách nào cả, nên là cũng không có yêu cầu độ dài thì phải, nên là cứ thoải mái ghi. Thì tips của mình ở đây là nếu có thể, nếu đủ thân thiết với lại người viết thư giới thiệu cho bạn, thì bạn có thể nhờ người viết thư giới thiệu có thể thêm một số ý mà bạn muốn thể hiện bản thân của mình. Đương nhiên là những điều có thật nha, nhưng mà bạn đã phải bỏ qua bởi vì giới hạn personal statement ở trên giới hạn 1 trang A4 á, bạn không thể mention, bạn không thể đề cập vào cái form đó, thì bạn có thể nhờ người viết giới thiệu có thể chen giùm bạn một vài ý đó. Tại vì mình tin là quỹ học bổng sẽ xem xét rất kỹ mọi giấy tờ và mọi yếu tố liên quan đến bạn, cho nên là bất kể nội dung của form nào đều nên có lợi cho bản thân. Ngoài các form trên thì các bạn sẽ phải nộp thêm một số giấy tờ khác, như là bằng tốt nghiệp và bảng điểm của bậc học cao nhất, mà trường hợp của mình ở đây là đại học. Thì có một chuyện thú vị là khi mà mình bắt đầu nộp học bổng, mình có hỏi bạn bè của mình là cũng đậu học bổng này năm ngoái về cách chứng các giấy tờ này. Thì bạn của mình khuyên là mình phải đi lấy đủ tem vàng. Ở miền Nam thì là lấy tem vàng ở sở ngoại vụ và lấy 1 tím ở lãnh sự quán. Bạn mình khuyên mình làm đủ hết các bước luôn. Thì khi mình nộp và mình đậu rồi á, cái mình nhận được email của Yonsei GSAS yêu cầu là mình phải nộp thêm một bộ nữa đầy đủ tem vàng dấu tím như vậy. Nên mình mới kiểu quay lại hỏi mọi người trong group nộp học bổng á, là có ai bị yêu cầu nộp thêm một bộ như mình không. Thì mình mới phát hiện ra là tất cả các bạn khác lúc ban đầu nộp học bổng ban đầu cho NIED á, không có ai nộp tem vàng dấu tím gì, mọi người chỉ có dịch công chứng thôi. Chỉ có mình tự nhiên nộp tới dấu tím, xong cái bây giờ thành ra mình phải đi làm tới 2 lần đủ tem vàng dấu tím, đủ bộ đủ tiền luôn. Nhưng mà thật sự thì tại vì trong guidelines nó có yêu cầu là các giấy tờ của mình phải là giấy tờ gốc, nếu không gốc thì phải được chứng nhận một cách nào đó. Nên là mình nghĩ nếu được, các bạn cứ làm đầy đủ cho chắc. Một lưu ý là những hồ sơ các bạn đã nộp cho NIED thì họ sẽ không trả lại. Cho nên nếu như trường đại học của các bạn có yêu cầu nộp thêm thì các bạn vẫn phải nộp cho trường đại học. Tại vì NIED sẽ không trả hồ sơ ngược lại trường đại học của bạn. Thì quay trở lại với bằng tốt nghiệp và bảng điểm mình đang nói, thì học bổng phải yêu cầu bạn nộp bản gốc. Nhưng mà ở các trường đại học Việt Nam
đại đa số là các trường sẽ chỉ cấp bản cứng một lần duy nhất. Cho nên nếu như trường bạn không có bản điểm online để mà gửi trực tiếp qua bên quỹ học bổng cho bạn thì bạn buộc phải đi xin tem vàng dấu tím như mình. Tiếp theo là giấy tờ chứng minh quốc tịch của bạn. Đó có thể là giấy khai sinh, phải dịch công chứng, hoặc là hộ chiếu, chứng minh nhân dân, căn cước công dân, miễn là trên giấy tờ đó chứng minh được quốc tịch bạn là người Việt Nam. Và cá nhân mình nộp cả khai sinh lẫn hộ chiếu cho nó chắc. Bên cạnh đó bạn cũng sẽ cần giấy tờ chứng minh quốc tịch của ba mẹ bạn. Tại vì học bổng này chỉ dành cho sinh viên quốc tế thôi á, không có dành cho những bạn người Hàn nhưng mà ở nước ngoài chẳng hạn. Nên là bạn phải chứng minh luôn cả quốc tịch của ba mẹ là người Việt Nam luôn. Thì cá nhân mình đã nộp hộ chiếu của cả ba và mẹ. Tại vì trên cái giấy khai sinh mà mình nộp hồi nãy nó đã có tên ba mẹ là ba mẹ của mình rồi. Sau đó thì mình nộp luôn cả chứng chỉ tiếng Hàn TOEIC của mình nữa. Tại vì như mình nói ban đầu thì nếu như TOEIC 5-6 thì bạn sẽ có thêm một khoản tiền chi phí sinh hoạt mỗi tháng nữa. Và mình sẽ được miễn 1 năm học tiếng. Và mình cũng nộp kèm chứng chỉ tiếng Anh tùy loại. Và nhớ hồi nãy mình có nói là kiểm tra kỹ trường đại học của bạn chấp nhận loại chứng chỉ ngôn ngữ loại chứng chỉ tiếng Anh nào nha. Và tiếp theo là bạn sẽ phải scan hộ chiếu của bạn. Phần này thì mình khuyên là nhớ kiểm tra kỹ hạn của hộ chiếu. Sắp hết thì đi làm, chứ đang tung tăng ở bên Hàn mà hộ chiếu hết hạn thì phiền lắm. Ngoài ra thì các bạn hãy nộp thêm các giấy chứng nhận giải thưởng, hoạt động ngoại khóa, hoạt động nghiên cứu nếu có. Và tất cả mọi thứ đều phải bằng tiếng Anh hoặc tiếng Hàn, nên là nếu như ở tiếng Việt hoặc là ngôn ngữ khác thì các bạn phải dịch công chứng hết. Và đương nhiên là nếu được thì các bạn hãy chọn những giấy chứng nhận giải thưởng, hoạt động liên quan đến ngành học, hoặc là thể hiện được bản thân của bạn có năng lực như thế nào, chứ đừng có gửi vô tội vạ. Cho nên mình đã chia sẻ sơ qua hết một lượt những ý tổng quát mà mình nhớ lại được trong quá trình nộp hồ sơ học bổng chính phủ Hàn Quốc của mình. Hy vọng những chia sẻ của mình sẽ giúp ích được cho các bạn một phần nào đó. Nếu như các bạn có thắc mắc liên quan hoặc là có những câu hỏi liên quan mà trên guideline hoặc là thông báo không có, thì các bạn có thể cho mình biết và mình sẽ hết sức cố gắng trả lời trong vòng hiểu biết của mình. Còn về việc xin visa hoặc là những bước chuẩn bị trước khi qua Hàn thì mình xin phép để xem clip sau. Cảm ơn mọi người đã theo dõi đến tận bây giờ. Chào mọi người.